Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh của mình nha. Và hiện tại thì Quang đang có mặt tại Yamaha Sài Gòn 1, địa chỉ là ở đầu đường Trần Ngọc Quế, ngay ngã ba nè, đào Cần Thơ kế bên nè, Ninh Kiều, Cần Thơ. Thông tin cụ thể mình sẽ để ở phần mô tả. Và hai nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay là Yamaha Jupiter 2022 và Seagate FI 2022. Có lẽ là Yamaha Seagate FI năm 2022 thì các bạn đã quá quen thuộc rồi đúng không? Dạo gần đây thì rất là nhiều bạn đã review chiếc xe này, có mình trong đó luôn. Và các đại lý cũng đang quảng cáo rất là nhiều về cái dòng xe Yamaha Seagate FI mới. Thì gọi là 2022 thì cũng đúng thôi. Nhưng mà về chiếc Jupiter thì gọi 2022 thì nó hơi kỳ, bởi vì cái mẫu này là mẫu cũ lắm rồi. Nó ra mắt một thời gian rất là lâu rồi. Nhưng mà cái màu sắc hôm nay là một trong những màu sắc mới của cuối năm 2021. Thì thôi bây giờ mình tạm gọi là 2022 luôn đi ha. Bởi vì chắc chắn là một vài ngày nữa qua tháng 1 là qua năm mới rồi. Không lẽ bây giờ mới sản xuất cuối năm, cái đầu năm ngừng sản xuất sao? Cho nên là bây giờ cũng tạm gọi là Jupiter 2022 nha. Cũng canh me dữ lắm mới quay được cái video này á, bởi vì lúc nó về si thì nó không có vô, mà lúc nó về vô thì nó không có si. Bây giờ mới đủ hai chiếc bánh mâm để quay cho mấy bạn xem, chứ quay chiếc mâm chiếc căm nhìn kỳ lắm. Mặc dù tại vì hai cái xe này nó đã khác cái tầm giá với nhau rồi, cho nên là cũng phải quay hai chiếc bánh mâm để cho nó có cái phần gọi là tương xứng khi mà so sánh như thế này. Thì chiếc Seagate FI mình chọn hôm nay là chiếc màu đen nhám đi ha. Còn Jupiter thì mình mới về màu xám nhám cũng như là đỏ nhám, nhưng mà mình chọn màu đỏ đi để cho cái khung hình chúng ta ngày hôm nay nó sẽ nổi bật hơn. Chứ quay một chiếc xám nhám với chiếc đen nhám thì nó sẽ hơi tối. Chưa gì hết mình thấy cái ghi đông cái đầu của chiếc Seagate FI nó cao hơn chiếc Jupiter rồi đấy. Rồi thì cái điểm đầu tiên mà chúng ta có thể thấy được đó là cái đầu đèn của chiếc Jupiter là đèn bóng vàng halogen. Một cái mẫu mà từ trước tới giờ nó chưa có thay đổi gì về cái thiết kế hết. Nó chỉ ra màu sắc mới thôi. Và nó sẽ có một cái phần tinh chỉnh nhẹ ở cái phần mái. Mình chưa biết nó chỉnh cái gì, nhưng mà thấy mức tiêu nhiên liệu nó khác rồi. Và cái đèn của chiếc Seagate FI cũng vậy luôn, nó cũng là halogen bóng vàng luôn. Tuy nhiên nó sẽ được bổ sung thêm hai cái đèn định vị ở cùng một cái cụm đèn pha code ở phía trên như thế này. Và cái bóng đèn của chiếc xe này tất nhiên nó sẽ phổ thông hơn, nó sẽ mang một cái tính gọi là nhẹ nhàng hơn so với một cái đầu đèn thể thao của chiếc Jupiter. Và các bạn cũng thể thấy là ở phía dưới cái đèn xi nhan nè, cái hình sao chổi bậy hình sao băng. Nói tôi chạy chiếc Jupiter mà tới giờ tôi vẫn còn ngáo. Hình sao băng rất là đẹp ha. Còn cái đèn xi nhan của chiếc này vẫn là một cái kiểu mà rất là dễ chạy, dễ sử dụng, quen thuộc. Nó không quá thể thao mạnh mẽ như Jupiter. Còn đối với cái sở thích cá nhân của mình thì mình thích cái tính thể thao của chiếc Jupiter hơn ở cái phần đèn. Và kể cả một cái phần kiểu dáng mặt nạ phía trước luôn. Ở đây sẽ có một cái lọ hốc gió nhỏ và cái kèn của nó sẽ nằm ở phía bên trong. Cả hai xe đều như vậy. Và kiểu dáng tất nhiên là cái phần hốc gió nó sẽ khác nhau. Jupiter cũng có đèn định vị nha, nhưng mà nó sẽ nằm chung ở cái phần sao chổi, sao băng á, nó nằm ở phía trước á. Rồi, phần đèn xong, chúng ta sẽ đi xuống phía dưới một tí xíu. Đó là cái phần bánh của xe. Thì cái kích thước của cái lớp trước của Jupiter là 70/90 17 inch. Và là cái lớp inu gì đó. Và cái phanh trước là phanh đĩa heo dầu 2 bê tông. Còn ở bên chiếc Yamaha Seagate FI thì cái heo dầu của nó sẽ là một bê tông, nó cũng màu vàng giống nhau, cũng là phanh đĩa. Và cái kích thước của cái lớp trước cũng như vậy luôn, 70/90 17 inch. Và cả hai xe đều là lớp có xăm, tức là vỏ có ruột á. Nhiều bạn hỏi là muốn thay vỏ không ruột được hay không, thì mình thấy là được, nhưng mà các bạn phải thay ở bên ngoài, chứ hãng thì hãng không có bán cái loại này mà vỏ không ruột ha, tại vì phụ tùng là phải ghi theo xe. Về cụm công tắc thì Yamaha Seagate ở phía bên này cũng giống như chiếc Jupiter. Tuy nhiên ở phía bên phải thì sẽ không còn công tắc đèn nữa. Ở chiếc xe Yamaha Seagate FI mới là không tắt mở được đèn nha. Đèn nó sẽ luôn cháy, nó luôn sáng. Về mặt đồng hồ thì nó đã thay đổi thông số, các bố trí so với cái phiên bản đời trước rồi. Mình thấy nó cũng đẹp hơn á. Rồi đây cái cụm công tắc lúc nãy mình nói nè. Thì nó xe Yamaha sẽ nghịch với bên Honda ha. Cái kèn của cái xe Honda nó sẽ nằm phía trên, xi nhan dưới. Yamaha thì ngược lại. Còn bên này thì vẫn còn giữ cái công tắc đèn. Yamaha Jupiter vẫn còn công tắc đèn. Nhiều khi ra phiên bản mới bỏ công tắc đèn mấy ông lại không thích. Mặt đồng hồ thì từ trước tới giờ vậy, không có gì thay đổi. Về chìa khóa thì cả hai dòng xe này dù phiên bản nào thì cũng không có được trang bị khóa thông minh đâu. Xe số phổ thông mà sẽ có hai cái chìa khóa cơ như thế này đó, và có một cái nút an toàn ở đây. Hai xe cái cụm ổ khóa nó giống như nhau vậy đó. Rồi tới cái điểm quan trọng nè, cái điểm quan trọng cả hai xe đều bị thay đổi nè.
thay vì 1,55 lít ở dòng Civic FI cũ thì bây giờ là 1,65 lít ở dòng Civic FI mới, tức là đã hao xăng hơn. Và thay vì 1,55 lít ở dòng Jupiter cũ thì bây giờ là 1,643 lít ở dòng Jupiter mới, là đã đánh mất danh hiệu dòng xe số tiết kiệm xăng nhất Việt Nam và đứng thứ nhì Việt Nam rồi mọi người ơi. Mình không biết nó tinh chỉnh gì về máy móc, và bây giờ mức tiêu hao nhiên liệu đã thay đổi rồi đó. Mặc dù cái kiểu dáng của Jupiter mình thấy nó không có thay đổi gì hết, và Yamaha cũng không có công bố bất kỳ một cái gì là thay đổi mạnh mẽ quá gì về máy móc hết, nhưng mà mức tiêu hao nhiên liệu đã có sự thay đổi, nhãn năng lượng công bố đã có sự khác biệt. Cái nào đúng nào sai, có cái gì là mình phải nói cái đó. Nhưng mà mấy bạn yên tâm, ở cái thông số này thì nó vẫn rất là tiết kiệm xăng. Động cơ của Jupiter là 4 kỳ 2 van Auto HC và làm mát bằng không khí. Còn ở Civic FI là 4 thì 2 van Auto HC và cũng làm mát không khí. Cũng biết chứ khác gì nhau đâu. Nhưng mà khác là mã lực cũng có khác nha. Ở chiếc Jupiter thì cái cân nặng của chiếc xe này, để mình kiếm cái bảng thông số đây nè, là 103 kg, 113,7, nhưng mà nó 115 phân khối á ha. Cái phuộc của xe là phuộc dầu nè, đó cái điểm khác biệt tiếp theo ha. Còn Civic là phuộc lò xo thông thường này, không có phuộc dầu. Và cái cân nặng của Civic FI là 98 kg, cũng 113,7 luôn. Nhưng mà cái chiếc Civic FI á, là 8,7 mã lực, còn cái chiếc mà Jupiter là 9,9 mã lực. Mô men xoắn cực đại của Civic FI là 9,5 Nm tại 5.500 vòng trên phút, còn Jupiter là 9,9 Nm tại 6.500 vòng trên phút. Rồi mình sẽ mở cúp yên của hai xe này. Khoan mình quay cái dè cho mấy bạn xem trước. Cái dè xe này đã bị vuốt mỏng lại nè, giống như là chiếc Civic bình xăng con á, Civic xăng cơ thông thường á. Còn ở Jupiter thì vẫn là cái kiểu dáng gắn chắc như thế này, vẫn có một cái lớp mũ đen bám vào, ốp vào giống như là chiếc Civic FI cũ vậy. Còn giờ Civic FI mới thì nó đã làm mỏng lên rồi, có thể là nó sẽ tạo một cái khoảng trống rộng rãi hơn cho chúng ta để chân á, có thể là vì lý do đó nên là nó vuốt mỏng hơn. Và chắc nó cũng tránh cái tình trạng mà cái này cặp vào cái kia tè cho dàn áo nó bị kêu tè, cho nên thiết kế cho chị cho bớt kêu quá hay sao mình không biết luôn. Cái cốp xe của Jupiter với lại Civic FI thì mình thấy nó cũng ngang với nhau, nhưng mà thật chất á, thì cái cốp của Civic FI nó lại rộng hơn. Mình để vừa một cái nón nửa đầu, còn Jupiter mình nhét cái nón nửa đầu vô đẩy cốp yên lại nó không có vừa. Thông số con Du này công bố là cái cốp yên của nó rộng 7 lít, còn Civic FI thì không có công bố. Loại mới thì không công bố, loại cũ thì khoảng 9 lít. Thì mình thấy cái này cũng ngang với loại cũ á. Bộ phụ tùng của xe thì nó có 2 cây dít ở trên Civic thì thôi nè. Và chúng ta sẽ có chế độ bảo hành là 3 năm hoặc là 30.000 cây trên toàn quốc, tùy theo điều kiện nào đến trước ha. Và chúng ta đi bất kỳ đại lý nào cũng bảo dưỡng được hết, mua xe chính hãng mà. Cái kiến của xe Civic thì nó sẽ tròn như vậy, còn cái kiến của Jupiter thì nó sẽ hình chiếc lá, nó góc cạnh giống như là chiếc Exeter vậy đó. Nó cũng cái kiến kiểu dáng y hệt chiếc Exeter. Số khung xe thì nó sẽ nằm ở khúc này, còn số khung Civic thì nó nằm ở đây. Civic thì Civic thì cũng vậy thôi. Số khung nó sẽ nằm ở hai vị trí khác nhau. Dung tích bình xăng của chiếc Jupiter là 4 lít 1. Mức tiêu hao nhiên liệu thì biết rồi ha, một lít xăng cũng khoảng 60 cây, mấy cây bộ. Còn dung tích bình xăng của Civic FI là 4 lít thì nó cũng không chênh lệch gì quá nhiều. Rồi mình sẽ đi đến cái phần mà mấy bạn nhận xét rất là nhiều, đó là cái phần đuôi xe. Phần đuôi xe của Civic thì nó giống như chiếc cũ rồi, cho nên cũng ít người để ý, ít người bàn tán. Nhưng ở chiếc Jupiter thì vẫn giữ kiểu dáng cũ. Chính vì thế mà họ đã chê từ trước tới giờ, nay họ vẫn chê là họ muốn chiếc xe, cái đít xe này nó sẽ ngắn lại, nó gọn lại, nó thấp lại, cái phao câu nó sẽ bớt nhõng lên, nó bớt dài ra, họ muốn nó ngắn lại nữa. Cái phao câu người ta mà đều gọt đi mà mình thấy nó cũng phù hợp xe chứ bộ, nó cũng thể thao mà, nó hơi giống một chút tí xíu thôi. Còn ở Civic thì nó đẹp mà, đúng không mọi người? Kiểu dáng nó giống như cũ rồi, nó vẫn thon gọn, nó vẫn thể thao, nó vẫn sắc sảo như vậy. Mặc dù đời mới là nó đã bo tròn, nó đã hiền hòa hơn so với phiên bản trước rồi đó. Rồi, cái kích thước lớp sau của xe Civic là 80/90 17 inch. Và ở chiếc Jupiter thì nó cũng vậy. Và tất nhiên đều là lớp có xăm hết, vỏ có ruột hết. Và hai cái phanh sau đều là phanh đùm hết. Phiên bản nào của Jupiter cũng như Civic đều vậy ha. Dù phanh trước, phanh đĩa, phanh đùm gì đó thì cái phanh sau vẫn là phanh đùm, thắng đùm. Cái ghi đông thì mình thấy chiếc Civic cao hơn rồi đó. Mình thấy để lên trên chiếc Du luôn nè. Về độ cao yên thì mình thấy hai xe đều rất là dễ ngồi. Ở Civic là 775, còn ở Jupiter là 765.
765. Các bạn thấy là cái yên trước của Jupiter nó lại khá là thấp nữa. Chính vì thế mà các bạn tầm khoảng 1m6 là chúng ta có thể ngồi được rồi một cách thoải mái rồi mọi người. Xe này dùng xe phổ thông mà, yên nó không quá cao đâu. Chạy tới chiếc Jupiter, mình xin lỗi, tới chiếc Exciter 795 mà nhiều bạn 1m6 mấy bạn còn ngồi tới chạy bình thường, mà huống chi mấy cái chiếc này có 77 mấy 76 mấy. Rồi nãy giờ nói nhăn nói cuội nói trên trời dưới đất quên báo giá. Jupiter hiện tại là 30.200.000 đồng cho tất cả các phiên bản màu sắc. Giá đã bao gồm VAT, chưa bao gồm trước bạ biển số. Cung cấp hộ khẩu giúp mình địa chỉ chính xác để mình báo tiền giấy tờ. Rồi chiếc Seagate FI thì ở phiên bản bánh mâm này là 24.200.000 đồng. Báo giá bánh mâm nha. Còn bánh cam đĩa là 22.300.000 đồng. Còn cam đùm là 21.300.000 đồng. Báo giá đủ hết 3 phiên bản luôn rồi đó. Jupiter thì màu nào cũng là 30.200.000 hết. Rồi đến đây thì video mình cũng xin kết thúc ha. Xin chào